Tên Nguyễn Thanh Sang. Thanh Sang anh ở đâu? Cũng ở An Giang một chút, nhưng mà làm thuê làm mướn ở Bình Dương. Hôm nay anh nghe thông tin là nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh á cũng mất rồi, nhưng mà thì mình cũng mới đây cũng thăm viếng mộ nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh đây. Dạ. Cô bác cũng quê gốc mình ở miền Tây luôn ha. Miền Tây. Dạ. Đắc tiếng rồi. Trộn lên chờ ra chữ thôi. Đắc tiếng mấy cái nè. Nhỏ nhỏ thôi. Nhỏ lại đó. Nhỏ lại đó. Nhỏ lại lời đó. Thì mấy anh em chúc quý vị hát chai. Biên cương lá rơi thu hà em ơi, đường dài mịt mù em không đến nơi. Mây nước buồn cơn lửa binh hết kể chuyện chung tình, khóc than riêng em một mình. Cây tuôn lá xanh xây mồ cho anh, tình đầu bè bàn trong trơn chiến tranh. Đưa tiếng nào hay rẽ chi, cách chờ hẳn muôn đời. Nỗi đưa chi thêm ngàn lời. Trời ơi bởi xa cơ vừa chiến trường thó tiên, nên gió đông sờ đã đành chia tay vĩnh viễn bạch thu hai. Bạn tình ơi đừng hoài không mòn mỏi đợi chờ, hãy gửi tên anh trong những chiều sương lạnh. Khi cánh nhạn bay về cuối nẻo trời say, hay những đêm khuya tựa rèm châu ngâm ánh trăng tàn nàng hải nhớ. Tháng năm này có một người yêu đã vùi thay, đã vùi dồn can chắn. Hay quá rồi, cảm ơn anh nha. Cảm ơn Chú Linh ngày hôm mắt bài tiếng đàn trong ngục tối. Năm chục bài luôn hả? Hơi đông lành dài gức căng trường, nhạc u hoài như xót thương ai. Đời mình sao chịu cô đơn, bao mùa mưa nắng thêm sắc sơ thăng tàn. Trời ơi con nương đã lên dây than khoan hồi cũng nồi, chỉ có một mình ta ở lại chốn cung đàn. Độc ác mà chỉ ơi thằng bạn giang hồ, Lý Thông ơi sao ngươi đành bội phàng. Nó quên tiên giao thề kết nghĩa đồng tâm, đã chặt đầu công nương chung nguy công, còn nhẫn tâm lấp đá chẳng đường. Ta sẽ chết mỗi mòn dưới đây hang sâu, để cho canh tướng công hầu cho kẻ gian mặt tình cõi hương. Phải chi ta cầm sông giữa gừng
sâu núi thầm thì ngày nay đâu có hứng chịu tai nạn. Sông nguồn chung với cỏ nổi qua ngàn, ngày ngày nghe tiếng chim kêu dữ hú, đêm vui cùng nhạc gió đèn trăng. Suối rừng thiên là nhạc khúc rừng xanh, bảy muôn thu là bạn hiền xóm tôi. Lăn lóc chi với đường trần nhiều gió bụi, lắm lì phiền và phản bội chuyện miên. Cành phiền nơi lao tù tâm tôi, mối ưu sầu ai nào có hay. Nghe âm u bên trời xa vắng, kiếp cơ hàng muôn ngàn đắng cay. Công nương ơi, nơi chốn thâm cung công nương có nghe chăng? Từ nơi ngục tôi có một kẻ tù nhân đang ngồi dạo mây ở cung đàn. Nghe tiếng đàn phía kể lệ tuôn dòng, rồi đây phút nữa đây ai mang người trao tặng, kẻ lon phòng về dưới chân cung đàn. Nơi phím đạt cũng chỉ vì tôi đã xa rồi. Hết hay là nhớ không nhớ? Anh giới thiệu cái tên của chúng đoạn đó. Bài đó chính đoạn gì anh? Anh ở đâu ạ? Cà Mau. Cà Mau, miền Tây Cà Mau. Chính đoạn gì vậy? Anh là ca bài gì vậy? Bài nãy là chích đoạn vừa rồi anh hát là chích đoạn của bại gì? Độc thủ đại hiệp. Đó thuộc nhiều lắm. Độc thủ đại hiệp. Có ghê chiếu Cà Mau anh thuộc. Chiếu Cà Mau anh thuộc. Nghe cái bài Tình Anh Bắn Chiếu gì đó. Đó. Ca cổ của anh thuộc không? Anh thuộc không? Có à. Quên hả? Còn nhớ bài nào nữa không anh? Cái gì thì sông vàng gì đó. Vàng cỏ đông. Có bài con nuôi của chú em ơi, nếu đã xa quê em còn nhớ chuyện một dòng sông bên lở bên bồi. Làng em bên lở, làng anh ở bên bồi. Mỗi ngày em qua bên sông này đi học, ngọn gió ru buồn chợt trong nhánh mùa thu. Nhánh mùa con bướm vàng không đầu, anh câu ca chiều thời thơ dài ngang sông. Tan trường về con đò bên bến lụa, áo lụa như bay bay ngược gió sông chiều. Rồi, hay quá rồi. Một khán giả hâm mộ nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh đã đến đây hát những câu vọng cổ để chia buồn cùng với lại một số nghệ sĩ nha. Giọng anh rất là hay.